Chào mừng quý vị đã quay trở lại với Hồ sơ bi kịch. Hôm nay, chúng ta bước vào một câu chuyện rất lạ. Nó không bắt đầu bằng tiếng còi xe cứu thương, không bắt đầu bằng một bản tin nóng, cũng không bắt đầu bằng một cuộc điều tra hình sự. Nó bắt đầu vào ngày 5 tháng 4 năm 2026, đúng ngày Chính Thanh Minh. Một ngày mà ở nhiều nơi, người sống tìm cách trở về với người đã khuất. Một ngày mà mưa rơi, nhang khói bốc lên và ký ức trở nên nặng hơn bình thường. Trong khung cảnh ấy, có rất nhiều người đã đến đạo tràng. Nhiều người khác đang trên đường đi làm, đi công tác hoặc ở nước ngoài, không thể trở về. Nhưng giữa tất cả những chuyển động đó, có một người phụ nữ đã chọn ở lại trong căn nhà của mình. Cô không đến nghĩa trang, cô không đứng giữa một buổi lễ đông người. Cô chỉ lặng lẽ chuẩn bị một bàn nhỏ, một bó hoa, vài món ăn, một ấm trà, một ngọn đèn và bắt đầu làm thanh minh cho một người mà cô chưa từng thật sự sống cạnh trong đời thường. Người đó là Vu Mông Lung. Điều đáng nói không nằm ở bó hoa cúc hay nén nhang được thắp lên. Điều đáng nói là cách cô gọi tên anh, cách cô nói chuyện với anh và cách hàng loạt người xem ở nhiều quốc gia khác nhau cũng tin rằng dù không có mặt tại đó, họ vẫn đang cùng tham gia vào nghi thức này. Một nghi thức được thực hiện trong nhà, nhưng lại mang cảm giác như đang nối liền rất nhiều thành phố, rất nhiều múi giờ và rất nhiều trái tim chưa từng ngừng tiếc thương. Người ở lại và mối liên kết không thể gọi tên. Người phụ nữ xuất hiện trong câu chuyện này không nói quá nhiều về bản thân. Cô không đặt mình vào trung tâm. Cô chỉ xưng là người đang thay mặt những ai không thể đến nơi, không thể có mặt ở đạo tràng, không thể trực tiếp tham gia buổi tưởng niệm trong ngày 5 tháng 4 năm 2026. Nhưng chính sự lùi lại đó lại làm lộ ra một điều rõ hơn. Cô không xem đây là một video đơn thuần. Cô xem đó là một cách để nối những người đang bận làm việc, đang đi công tác, đang ở nước ngoài, hoặc đang mắc kẹt giữa khoảng cách địa lý, vào cùng một thời điểm tưởng niệm dành cho Vu Mông Lung. Ngay từ đầu, cô đã nói rất rõ rằng hình thức không phải điều quan trọng nhất. Có người đang ở Singapore, có người không thể quay về, có người chỉ có thể nhìn qua màn hình. Nhưng theo cách cô tin, chỉ cần trong lòng vẫn còn một lời chúc phúc, vẫn còn muốn nói với Vu Mông Lung một điều gì đó, thì anh sẽ nhận được. Câu nói ấy không nhằm chứng minh điều siêu nhiên. Nó cho thấy một trạng thái tâm lý rất đặc biệt. Khi nỗi tiếc thương kéo dài đủ lâu, con người bắt đầu cần một phương thức để tiếp tục duy trì kết nối với người đã khuất. Và trong trường hợp này, kết nối đó không được tạo ra bằng huyết thống, cũng không được tạo ra bằng quan hệ đời thường. Nó được tạo ra bằng sự theo dõi, bằng đồng cảm, bằng hàng trăm ngày liên tục nghĩ về một con người đã biến thành nỗi day dứt tập thể. Cô nói với Vu Mông Lung như thể anh vẫn đang hiện diện đâu đó trong không gian ấy. Cô nói rằng mọi người ở nhiều quốc gia, nhiều thành phố khác nhau đều đang làm pháp hội cho anh. Cô nói rằng việc cô ghi hình tại nhà là để những người không thể đến nơi vẫn có thể cùng tham gia. Nói cách khác, đây không còn là một buổi tưởng niệm cá nhân. Nó đã bắt đầu trở thành một nghi thức cộng đồng, nhưng là một cộng đồng không cùng đứng trong một căn phòng, không cùng chung một bàn thờ và không cần phải chạm mặt nhau ngoài đời. Họ chỉ cần cùng tin rằng hôm đó, vào đúng ngày Thanh Minh, họ đang hướng về cùng một cái tên. Đó là Vu Mông Lung. Bàn lễ nhỏ trong căn nhà và những chi tiết không hề ngẫu nhiên. Buổi sáng ngày 5 tháng 4 năm 2026 bắt đầu bằng một việc rất đơn giản. Người phụ nữ đi siêu thị, không có máy quay chuyên nghiệp, không có ekip, chỉ có một danh sách ngắn trong đầu. Những thứ cần mua không nhiều, nhưng mỗi thứ đều có lý do. Cô chọn một bó hoa cúc. Đây là loại hoa thường xuất hiện trong các dịp tưởng niệm, nhưng cô không dừng lại ở đó. Cô mua thêm vạn niên thanh, một loại cây mang ý nghĩa kéo dài bền bỉ, không tàn. Trong căn nhà của cô vốn đã có sẵn vạn niên thanh, nhưng cô vẫn mua thêm một bó mới. Và cô nói rõ, đây là bó được mua riêng cho Vu Mông Lung trong đúng ngày Thanh Minh. Sau ngày hôm đó, nó sẽ được đặt cạnh bàn thờ và ở đó lâu dài. Không phải là vật trang trí, mà là một sự hiện diện được giữ lại. Tiếp theo là đồ ăn, không phải bất kỳ món nào. Cô nhắc đến một chi tiết cụ thể. Vu Mông Lung thích những món có mè. Vì vậy, cô mua các loại bánh có nhân mè, những viên bánh nhỏ, bên trong là đậu xanh, đậu phộng, khoai môn. Những thứ này không mang giá trị lớn về vật chất, nhưng lại mang giá trị về ký ức. Khi một người còn sống, họ có sở thích. Khi họ rời đi, những sở thích đó trở thành cách duy nhất để người ở lại cảm thấy họ vẫn còn được chăm sóc. Bên cạnh đó là trái cây, táo và cam. Không có gì đặc biệt nếu nhìn qua, nhưng khi đặt lên bàn lễ, chúng trở thành một phần của nghi thức, một phần của sự đầy đủ, một phần của việc không để thiếu sót bất cứ điều gì, dù chỉ là một chi tiết nhỏ. Cô còn chuẩn bị một phần cơm chay địa phương, gồm món giả ngỗng, cà ri và bún. Đây là món ăn tại Singapore. Và cô nói rõ, hôm nay cô muốn Vu Mông Lung thử món ăn ở nơi cô đang sống. Điều này tạo ra một lớp ý nghĩa khác. Không chỉ là tưởng niệm, mà là chia sẻ. Như thể người đã khuất vẫn có thể trải nghiệm thế giới qua cách người ở lại chuẩn bị cho họ. Cuối cùng là một ấm trà hoa nhài, không phải để uống mà để hoàn chỉnh nghi thức. Khi tất cả đã sẵn sàng, cô bắt đầu cắm hoa, sắp xếp từng thứ vào vị trí. Không vội vàng, không làm qua loa, mỗi hành động đều chậm,
có kiểm soát. Như thể nếu làm sai một bước, toàn bộ ý nghĩa của buổi lễ sẽ bị ảnh hưởng. Sau đó, cô thắp đèn, thắp nhang và bắt đầu đọc lời khấn. Cô gọi tên các vị Phật, các vị Bồ Tát. Cô nhắc đến ngày tháng cụ thể. Cô nói rằng hôm nay là ngày thanh minh chính thức. Cô cầu mong thế giới bình an, cầu mong các quốc gia yên ổn. Rồi cô quay lại điều quan trọng nhất. Cô nói rằng mình đang ở nhà làm thanh minh cho Vu Mông Lung. Nếu có thiếu sót, xin được gia hộ. Và cô lặp lại một điều, rằng cô tin anh sẽ nhận được. Đến đây, một chi tiết khác xuất hiện. Cô nói về những người đã ủng hộ kênh của cô, những người đã gửi tiền, gọi đó là tiền mua trà sữa, nhưng cô không giữ lại cho cá nhân. Cô nói rõ rằng toàn bộ số tiền đó sẽ được dùng cho các hoạt động liên quan đến việc làm lễ, làm hoa sen và những chi phí liên quan đến việc tưởng niệm Vu Mông Lung. Sau đó, cô đọc tên từng người, như một cách để người đã khuất biết rằng có rất nhiều người đang nghĩ về anh. Sau khi hoàn tất phần đọc tên, cô chuẩn bị một việc khác, hóa hoa sen. Cô nói rằng đây là lần thanh minh đầu tiên kể từ khi Vu Mông Lung rời đi. Và cô đã chuẩn bị 36 đóa hoa sen có chú Đại Bi. Con số không phải ngẫu nhiên, nó thể hiện sự chuẩn bị từ trước, một kế hoạch, một ý định kéo dài suốt nhiều ngày. Khoảnh khắc ánh sáng và câu hỏi không có lời giải. Buổi sáng hôm đó bắt đầu bằng mưa. Không phải cơn mưa lớn, nhưng đủ để không gian trở nên nặng, đủ để ánh sáng bị che lại, đủ để mọi thứ mang đúng không khí của một ngày thanh minh. Người phụ nữ vẫn tiếp tục nghi thức. Cô không dừng lại vì thời tiết. Cô chuẩn bị hoa sen, tổng cộng 36 đóa, mỗi đóa đều được gắn với chú Đại Bi. Cô nói rõ, đây là lần thanh minh đầu tiên kể từ khi Vu Mông Lung rời khỏi thế gian, và cô muốn anh bước sinh liên, có thể đi đến một nơi tốt hơn, ở một tầng cao hơn, gần với các vị Bồ Tát. Mọi thứ vẫn diễn ra bình thường, nhang cháy, đèn sáng, không có gì bất thường. Cho đến thời điểm cô chuẩn bị hóa hoa sen, trời bắt đầu thay đổi. Cơn mưa dừng lại gần như hoàn toàn. Mây tản ra. Ánh sáng xuất hiện. Không phải ánh sáng yếu mà là ánh nắng rõ ràng, chiếu thẳng xuống. Người phụ nữ không mô tả đó là một hiện tượng tự nhiên đơn thuần. Cô cũng không gọi đó là điều gì siêu nhiên. Cô chỉ nói một câu rất ngắn, rằng có thể đây là một cách để Vu Mông Lung phản hồi lại những người đã ở bên anh suốt thời gian qua. Ở góc nhìn ghi nhận, đây là một sự trùng hợp. Thời tiết thay đổi là điều bình thường. Mưa có thể dừng bất cứ lúc nào. Nhưng ở góc nhìn của người đang thực hiện nghi thức, thời điểm đó không còn là ngẫu nhiên nữa. Nó trở thành một dấu hiệu. Ánh nắng chiếu xuống đầu cô. Không gian trở nên ấm hơn. Cô tiếp tục hóa hoa sen và gọi tên Vu Mông Lung. Cô nói, Vu Mông Lung đến nhận hoa sen. Không có phản hồi. Không có âm thanh. Không có bằng chứng vật lý nào cho thấy có điều gì xảy ra ngoài thế giới nhìn thấy. Nhưng buổi lễ vẫn tiếp tục. Cô tin rằng anh sẽ nhận được. Cô tin rằng anh ở khắp nơi. Cô tin rằng tất cả những người đang cùng tưởng niệm ở nhiều nơi khác nhau đều đang kết nối trong cùng một thời điểm. Đây là khoảnh khắc quan trọng nhất của toàn bộ câu chuyện. Không phải vì ánh nắng, mà vì cách con người diễn giải ánh nắng đó. Có hai khả năng tồn tại song song. Khả năng thứ nhất, đó chỉ là sự thay đổi thời tiết, một hiện tượng hoàn toàn tự nhiên, xảy ra đúng lúc nghi thức đạt đến cao trào. Khả năng thứ hai, đó là một dấu hiệu, không phải để chứng minh điều gì, mà để những người ở lại có thể tiếp tục tin rằng sự kết nối này chưa bị cắt đứt. Không có bằng chứng nào đủ mạnh để khẳng định một trong hai, và cũng không có lý do để bác bỏ hoàn toàn bất kỳ khả năng nào. Nhưng có một điều chắc chắn, kể từ khoảnh khắc đó, buổi lễ không còn chỉ là một nghi thức tưởng niệm. Nó trở thành một trải nghiệm mà người thực hiện tin rằng mình đã nhận được một phản hồi. Hiện tượng tưởng niệm tập thể và điều đáng sợ phía sau. Sau khi ánh nắng xuất hiện, buổi lễ kết thúc theo đúng trình tự. Nhang tàn dần. Đèn vẫn còn sáng. Những đóa hoa sen đã được hóa xong. Video được đăng lên. Những người xem bắt đầu xuất hiện. Không phải vài người, mà là rất nhiều người. Có người đang ở Singapore. Có người ở Trung Quốc. Có người ở những quốc gia khác. Có người nói rằng họ không thể về. Có người nói rằng họ đã xem từ đầu đến cuối. Có người nói rằng họ cũng đã làm một nghi thức tương tự tại nhà. Điểm chung của họ không phải là vị trí địa lý, mà là một cảm xúc giống nhau. Họ không xem video như một nội dung giải trí. Họ xem nó như một cách để tham gia. Đây là lúc hiện tượng thật sự hình thành. Một buổi tưởng niệm không còn giới hạn trong một không gian vật lý. Nó lan ra qua màn hình, qua âm thanh, qua lời nói, qua việc gọi tên một người đã khuất.
Buổi lễ trong căn nhà nhỏ ngày 5 tháng 4 năm 2026 không phải là một trường hợp duy nhất. Nó chỉ là một điểm cắt, một khoảnh khắc được ghi lại, một bằng chứng cho thấy cảm xúc của con người có thể kéo dài lâu hơn rất nhiều so với những gì người ta nghĩ. Vu Mông Lung đã rời khỏi thế gian. Đó là một sự thật không thay đổi. Nhưng trong rất nhiều căn phòng, vào những thời điểm khác nhau, cái tên đó vẫn được gọi lên. Như thể anh chưa từng biến mất. Nếu bạn muốn theo dõi thêm những hồ sơ như thế này, những câu chuyện có thật nhưng không phải lúc nào cũng có lời giải rõ ràng, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những tập tiếp theo.